Xin chào quý nhà đầu tư, tôi là Đạt Quân, chuyên viên phân tích tại công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Thì hôm nay chúng tôi xin chia sẻ với quý nhà đầu tư về ngân hàng MBBank, mã cổ phiếu MBB. MB đã chuyển mình mạnh mẽ từ một ngân hàng quân đội truyền thống thành một định chế tài chính với nhiều cơ hội tăng trưởng. Ngân hàng tiếp tục tăng trưởng tài sản mạnh mẽ, hơn 20% trong năm 2024 vừa qua, đạt gần 1,2 triệu tỷ đồng. Nằm trong top 5 ngân hàng thương mại tư nhân lớn nhất tại Việt Nam. Nếu quý nhà đầu tư đang tìm kiếm một doanh nghiệp có sự tăng trưởng ổn định, có định giá hợp lý và đi đầu trong công nghệ thì MB xứng đáng là cái tên hàng đầu trong danh sách. Về cơ cấu sở hữu, MB có cơ cấu cổ đông khá vững vàng. Nhóm cổ đông nhà nước hiện chiếm khoảng 44% vốn, trong đó Viettel và các bên liên quan nắm 18,5%. Quỹ đầu tư nội SCIC nắm gần 9,5% và Vietcombank nắm 3,7%. Bên cạnh đó, các quỹ ngoại như Bin Elite Fund hay Norges Bank cũng sở hữu lên tới 23% cổ phần của ngân hàng MB. Thì sự đa dạng giữa cổ đông trong và ngoài nước này giúp MB duy trì tính minh bạch và khả năng quản trị tốt. MB duy trì chính sách chia cổ tức bằng cổ phiếu ở mức từ 15 tới 20% trong nhiều năm qua. Nhờ đó, ngân hàng liên tục tăng vốn điều lệ, củng cố nền tảng tài chính. Năm 2024 thì tỷ lệ an toàn vốn K của MB đạt mức 11,7%, vượt xa mức tối thiểu là 8% quy định bởi Basel II. Trong năm 2024 vừa qua, MB tiếp tục tăng trưởng ổn định và vượt qua kế hoạch đề ra. Dù thu nhập lãi thuần chỉ tăng nhẹ, mảng lợi nhuận ngoài lãi đã bứt phá mạnh mẽ nhờ thu nhập chứng khoán đầu tư và chứng khoán kinh doanh. Thêm vào đó thì hoạt động xử lý nợ xấu và kinh doanh ngoại hối của ngân hàng cũng đã đóng góp khá tích cực, giúp thu nhập ngoài lãi tăng 118%. Nhờ đó, lợi nhuận trước thuế của MB đạt gần 29.000 tỷ đồng, tăng 9,6% so với năm trước, tiếp tục khẳng định vị thế của MB trong top đầu ngân hàng. Sau khi điểm qua cơ cấu sở hữu và kết quả kinh doanh năm qua, thì chúng ta có thể thấy là MB đang có một cái nền tảng quản trị khá tốt. Trong bài chia sẻ lần này, tôi xin đưa ra 3 yếu tố là động lực chính giúp MB bước vào giai đoạn tăng trưởng mới và có thể giúp cổ phiếu đạt một tầm cao mới. Thứ nhất, MB là một ngân hàng số hàng đầu trong ngành với hơn 30 triệu khách hàng. Thì điều này giúp ngân hàng giảm chi phí vận hành và xây dựng lợi thế CASA vững chắc. Thứ hai, ở mảng ngân hàng truyền thống, MB cũng đang làm khá tốt với tốc độ tăng trưởng tín dụng thuộc nhóm cao nhất ngành. Thứ ba, MB cũng sở hữu một cái hệ sinh thái tài chính đa dạng từ ngân hàng, bảo hiểm, chứng khoán đến tài chính tiêu dùng. Điều này tạo nguồn thu ổn định và giúp giảm phụ thuộc vào chỉ cạnh tranh trên lãi suất. Và yếu tố đầu tiên chúng ta có thể kể đến chính là năng lực chuyển đổi số của ngân hàng. Từ rất sớm năm 2017, MB đã đẩy mạnh chiến lược ngân hàng số, giúp cho ngân hàng ra mắt 2 ứng dụng chủ lực, đó chính là app MBBank cho khách hàng cá nhân và Biz MBBank cho khách hàng doanh nghiệp. Thì nhờ giao diện dễ dùng và nhiều tiện ích, app MBBank trong các năm qua lọt vào top ứng dụng ngân hàng được tải nhiều nhất tại Việt Nam. Từ con số 12 triệu khách hàng năm 2021, lượng người dùng ứng dụng này đã tăng gấp đôi lên con số 26 triệu vào năm 2023 và đến nay vượt mốc 30 triệu. Ngoài ra thì tệp khách hàng của MB chủ yếu tập trung vào nhóm đối tượng có thu nhập trung và cao, thường duy trì lượng tiền lớn trong hệ thống ngân hàng thông qua các tài khoản không kỳ hạn, đó chính là CASA. Thì đây cũng là nguồn vốn có mức chi phí huy động thấp nhất so với việc ngân hàng huy động qua kênh tiền gửi có kỳ hạn hoặc huy động qua kênh trái phiếu. Thì MB hiện đang dẫn đầu với tỷ lệ CASA trong ngành đó là 38%. Việc phát triển ứng dụng all-in-one như app MBBank đã giúp MB cắt giảm mạnh chi phí vận hành khi phần lớn giao dịch đang được chuyển sang kênh số. Bên cạnh đó thì gần 90% quy trình nội bộ của ngân hàng cũng đang được tự động hóa, giúp CAR, đó chính là tỷ lệ chi phí so với thu nhập của ngân hàng liên tục được cải thiện và đưa MB vào top ngân hàng có khả năng quản lý chi phí hoạt động hiệu quả nhất ngành. Về dài hạn, MB đặt mục tiêu nâng tỷ trọng doanh thu số lên tới mức 50 tới 70% vào năm 2026 so với mức 20% hiện tại. Thì với định hướng rõ ràng và năng lực triển khai đã được kiểm chứng này,
chúng tôi kỳ vọng MB sẽ tiếp tục gia tăng lợi thế cạnh tranh so với các ngân hàng khác nhờ đẩy mạnh những công nghệ mới như là AI và Big Data, cùng với đó là sở hữu một đội ngũ công nghệ hơn 2.500 kỹ sư, hiện đang chiếm 15% nhân sự của toàn tập đoàn. Ở mảng hàng truyền thống, sau nhiều năm tăng trưởng tín dụng vượt trội so với ngành, năm 2024, MB ghi nhận mức tăng trưởng ấn tượng lên tới 24,7%, đứng thứ hai trong hệ thống ngân hàng, đạt tổng dư nợ 766.000 tỷ đồng. Song song với việc đẩy mạnh tăng trưởng, danh mục tín dụng của MB cũng đang được đa dạng hóa. Ngân hàng hiện có 51% dư nợ tập trung vào nhóm phân khúc bán lẻ và doanh nghiệp nhỏ và vừa SME, thu hẹp đáng kể hoạt động cho vay trong lĩnh vực bất động sản. Đồng thời thì MB cũng đang kiểm soát chặt chẽ danh mục trái phiếu doanh nghiệp, với tỷ lệ trái phiếu doanh nghiệp trong tổng tín dụng chỉ chiếm khoảng 4,1%. Mặc dù chiến lược thận trọng này phần nào cũng khiến tăng trưởng thu nhập lãi thuần chậm lại trong gần 2 năm nay, nhưng đổi lại MB đã đạt được hai lợi thế quan trọng. Thứ nhất, về kiểm soát chất lượng tài sản, thì ngay cả khi tăng trưởng tín dụng rất là cao như vậy, thì MB đã thành công trong việc đưa tỷ lệ nợ xấu về mức 1,62% trong quý 4 2024, cùng tỷ lệ bao phủ nợ xấu phục hồi lên mức 92%. Thì điều này giúp chi phí dự phòng của MB đã giảm dần trong các năm qua. Thứ hai, chiến lược tín dụng thận trọng này cũng tạo một cái dư địa để MB mở rộng sang các mảng có lợi suất cao hơn sau này. Trong bối cảnh mà nhu cầu cho vay cá nhân và bất động sản đang phục hồi trở lại, thì MB hoàn toàn có thể tận dụng cơ hội để cải thiện lợi suất qua việc đẩy mạnh tín dụng vào chính hai mảng này. Ở phía huy động, việc MB sở hữu dòng vốn CASA lớn và khả năng huy động tiền gửi vượt trội so với ngành cũng sẽ càng thể hiện rõ hơn trong bối cảnh mà lãi suất huy động của ngành ngân hàng đang có dấu hiệu tăng trở lại, từ đó hỗ trợ cải thiện biên lãi ròng NIM của ngân hàng. Nhìn sang năm 2025, thì sau khi tiếp nhận Ocean Bank, MB đặt mục tiêu tăng trưởng tín dụng mạnh mẽ hơn nữa, lên mức 30-35%. Chúng ta có thể thấy là mặc dù giữ vững chiến lược thận trọng, hạn chế rủi ro, MB vẫn đang duy trì vị trí thứ tư về NIM trong toàn ngành. Thì chúng tôi kỳ vọng với lợi thế chi phí vốn thấp và dư địa mở rộng tín dụng kể trên, thì NIM của MB có thể tiếp tục sẽ cải thiện trong trung và dài hạn, từ đó giúp ngân hàng quay lại quỹ đạo tăng trưởng thu nhập lãi thuần ở mức 10-16% mỗi năm. Trong bối cảnh lãi suất ngày càng gay gắt và yêu cầu vốn siết chặt theo những quy định mới như là Basel III và Basel IV, thì biên lợi nhuận ngành ngân hàng dự báo sẽ chịu nhiều áp lực. Nhiều ngân hàng đã bắt đầu chuyển hướng sang quản lý tài sản, tập trung thu hút dòng vốn từ phân khúc khách hàng trung lưu để đa dạng hóa nguồn thu. Khác với nhiều ngân hàng mới bắt đầu dịch chuyển, thì MB đã đi trước một bước khi xây dựng hệ sinh thái này từ nhiều năm trước, và đến nay đang hưởng quả ngọt từ sự tích hợp này. Ở mảng bảo hiểm, MB sở hữu 68% của bảo hiểm quân đội MIC, hiện đứng trong top 5 ngành bảo hiểm phi nhân thọ, và 61% bảo hiểm nhân thọ MBHS hiện đứng trong top 2 của ngành. Thì chúng tôi đặc biệt chú ý đến mảng bảo hiểm nhân thọ, vốn đóng góp 90% tổng lợi nhuận của mảng bảo hiểm của tập đoàn. Việc MBHS chững lại trong 1-2 năm qua chủ yếu là do chính sách siết chặt với kênh banca từ cơ quan quản lý. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng đây không phải là rủi ro dài hạn mà là một điều chỉnh phù hợp để cho thị trường bảo hiểm hoạt động minh bạch hơn. Bước sang 2024, thì sau khi hoạt động thanh tra dần hoàn tất, khung pháp lý cho banca đã trở nên rõ ràng hơn. Điều này cũng góp phần khôi phục niềm tin từ khách hàng và mở ra cơ hội phát triển bền vững hơn cho ngành. Ngoài ra, yếu tố tỷ lệ thâm nhập bảo hiểm tại Việt Nam chỉ đạt 2,3% tới 2,8% GDP, vẫn còn thấp hơn nhiều so với khu vực ASEAN và thế giới theo Bộ Tài chính. Đồng thời, chính phủ cũng đặt mục tiêu 15% dân số sẽ tham gia bảo hiểm nhân thọ vào năm 2025. Thì cả hai yếu tố này cho thấy dư địa tăng trưởng của ngành bảo hiểm nhân thọ vẫn còn rất lớn. Với lợi thế vừa sở hữu nhà bảo hiểm và kênh phân phối, thì MB có vị thế tốt để đón đầu chu kỳ tăng trưởng mới của ngành. Ở mảng chứng khoán, MB sở hữu gần 79% tại công ty cổ phần chứng khoán MBS,
tận dụng hiệu quả dòng vốn từ ngân hàng MB để phát triển mảng môi giới và ngân hàng đầu tư. Thì trong 2024, MBS tiếp tục duy trì vị thế trong top 10 công ty môi giới và ngoài ra cũng đứng trong top 8 cho vay margin với thu nhập từ dịch vụ này đạt 1.056 tỷ đồng, tăng 59% so với cùng kỳ. Ngoài ra, mảng ngân hàng đầu tư của ngân hàng cũng đang ghi nhận kết quả khá là khởi sắc nhờ sự phục hồi mạnh mẽ của thị trường trái phiếu doanh nghiệp, khi mà tổng giá trị trái phiếu phát hành trên thị trường đã tăng 27% so với năm trước. Thì chúng tôi kỳ vọng với sự tăng hạng của VN Index sắp tới, điều này cũng sẽ ảnh hưởng khá là tích cực trên kết quả kinh doanh của MBS trong 2025. Có thể thấy là nhờ sự trở lại của mảng bảo hiểm và chứng khoán, thu nhập phí đến từ hai mảng này đã hồi phục rất rõ rệt trong 3 năm trở lại đây. Thì MB càng ngày càng giảm sự phụ thuộc vào chỉ cạnh tranh trên tín dụng và tiếp tục khẳng định vai trò là hệ sinh thái tài chính đa dạng với một cái lộ trình tăng trưởng ổn định trong những năm tới. Vừa rồi chúng ta đã đi qua 3 động lực giúp ngân hàng tiếp tục bứt phá trong thời gian tới, bao gồm ngân hàng số, ngân hàng truyền thống và hệ sinh thái tài chính. Trong bối cảnh kinh tế Việt Nam đặt mục tiêu tăng trưởng 8% GDP với tín dụng toàn ngành ngân hàng tăng khoảng 16%, thì MB đặt mục tiêu tăng trưởng tín dụng 30%. Tận dụng room tín dụng được mở rộng sau khi tiếp nhận ngân hàng Ocean Bank. Qua năm 2024, cùng với các chính sách thúc đẩy đầu tư công và hỗ trợ bất động sản, tạo ra nhiều hiệu ứng lan tỏa tích cực tới hoạt động ngân hàng, chúng tôi dự phóng lợi nhuận trước thuế của MB sẽ đạt mức 31.600 tỷ đồng, tăng 10% so với năm trước. Điều này tới từ thu nhập lãi thuần tăng 16% và thu nhập phí dịch vụ tăng 11% nhờ sự phục hồi của chứng khoán và bảo hiểm. MB duy trì ROE quanh 20%, mức cao của ngành, trong khi cổ phiếu đang giao dịch tại mức BB chỉ khoảng 1,2 lần, thấp hơn trung bình. Thì dựa trên phương pháp định giá thu nhập thặng dư và BB, chúng tôi đưa ra khuyến nghị đó chính là tăng tỷ trọng với cổ phiếu MB với giá mục tiêu là 28.300, tương ứng lợi nhuận kỳ vọng là mức 16,4%. Và vừa rồi là bức tranh đầu tư tổng thể với cổ phiếu MB theo góc nhìn của chúng tôi. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận được thông tin mới nhất từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số phát sóng tiếp theo.